Tôi là Lê Thị Xuân, sinh năm 1950. Trước 75 tôi vẫn là một người sinh sống tại thành phố Sài Gòn. Và sau khi đó thì tới cái tuổi mà 18 thì tôi đã gia nhập vô ngành lực lượng cảnh sát quốc gia. Trong một gia đình tôi là chị lớn của 8 anh chị em. Cha tôi cũng là một cựu quân nhân. Là ông ngày xưa là bên binh chủng nhảy dù. Và dưới tôi là 8 đứa em, thì trong đó có một cậu em trai là lính biệt động quân. Và tôi là người gia nhập vô lực lượng cảnh sát quốc gia. Khi vô trong ngành lực lượng thì tôi cũng như các chị nữ quân nhân khác, tụi tôi cũng được đi thực tập những cái khóa huấn luyện. Thứ nhất là về quản trị nhân viên là tôi cũng đã được học qua, và những cái khóa tác xạ, tức là học ở nơi xạ trường Bình Thới và ở những trung tâm huấn luyện cảnh sát. Ở tại khối huấn luyện là những cái khóa về quân sự là chúng tôi đều được đào tạo một cách rất là kỹ lưỡng. Còn về vấn đề quản trị nhân viên, tôi là người làm ở tại, bây giờ người ta gọi là cái đề phát minh chánh của Bộ Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia đó, là tôi là nhân viên của Bộ Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia khối nhân viên. Tại khối nhân viên lúc đó thì chỉ khoảng có 10 nữ đầu tiên là làm việc tại đó. Thì trong cái may mắn đó tôi là một người được tuyển chọn và làm việc tại Bộ Tư lệnh từ tháng 12 năm 1969 cho tới ngày miền Nam mất nước. Tôi chọn ngành cảnh sát quốc gia với những lý do như vậy. Tại năm 1968, khi mà Việt Cộng tổng công kích miền Nam Việt Nam, thì lúc đó ba tôi vẫn còn làm bên đoàn xây dựng nông thôn của tỉnh Hậu Nghĩa. Cái hình ảnh mà tôi nhìn thấy khi mà tôi xuống dưới Hậu Nghĩa, nơi mà ba tôi đóng quân á, tôi đi xuống thăm ba mẹ tôi đó, thì tôi nhìn thấy được cái hình ảnh của người cộng sản kêu ba tôi từ ở dưới cái hầm lên để mà họ bắn. Họ bắn ba tôi lúc đó là coi như bị bể cánh xương trái và mất một phần bên mông. Tôi là người may mắn được kêu lên nhưng mà nó lại không có bắn. Tại khi mà nó đánh thì đánh tỉnh Hậu Nghĩa năm 68, lúc là còn Trung tá Mã Sinh Nhân làm tỉnh trưởng. Hôm đó là vô buổi chiều thứ Bảy, tôi từ Sài Gòn tôi xuống dưới đó để tôi thăm bố mẹ tôi với các em ở dưới. Thì đêm hôm đó là khi Việt Cộng tổng công kích, thì họ vô những cái nhà ba mẹ tôi thì cũng gần những cái đồn đóng quân. Có một bên là của Mỹ và một phía bên đây là của lính Việt Nam Cộng Hòa mình. Thì lúc đó Việt Cộng nó tới cái hầm thì nó vô trong nhà, nó kêu lên, mà ở dưới thì mỗi nhà đều có một cái kiểu giống như hầm tăng xê đó. Nhưng mà hầm tăng xê đó không có phải mà là để trốn, nhưng mà chỉ tránh cái sự pháo kích của cộng sản. Khi mà nó vô nó trúng đó, thì thí dụ từ đằng xa cái tiếng đầu mà mình nghe thì mọi người đều xuống dưới cái hầm để trốn. Thì cái đêm đó khoảng hơn 12 giờ khuya thì nghe tiếng súng bắn, thế là cả ba tôi, mẹ tôi, hai đứa em và tôi đều chung xuống dưới cái hầm đó để trốn cộng sản hết. Thì khoảng hơn 1 tiếng làm sao, hình như là lúc đó cộng sản nó vô, nó nắm tỉnh đâu khoảng 2 tiếng. Cái đó là thuộc tỉnh Hậu Nghĩa. Thì khi mà nó kêu ba tôi lên, nó chưa kêu ba tôi lên, hỏi ai dưới hầm thì đi lên. Mà người xung phong đầu tiên đi lên là đứa em trai của tôi. Nó kêu đứng qua một bên, rồi kế tiếp là mẹ tôi đi lên. Rồi xong nó hỏi còn ai nữa không, má tôi nói còn chồng con tôi ở dưới. Thì lúc đó tôi bước lên, thì nó kêu đứng qua một bên. Thế là bố tôi bắt đầu vừa bước lên khỏi hầm thì nó xả súng liền, lập tức hình ảnh tôi chứng kiến thấy rõ ràng. Nó xả một lượt ngay tại miệng hầm thì ba tôi gục ngã nằm ngay đó. Thì dưới đó lại còn một cái chú lính đó, chú ở chung trong một nhà với gia đình tôi đó, chú còn ở dưới. Nó hỏi là còn ai không, tôi nói ba má tôi mới nói còn một người nữa. Thì chú đó chú không lên. Chú đó chú không lên là nó thảy cho một cái trái bom bi xuống dưới, là nó nổ tung ở dưới.
cái hầm không có bể nhưng mà chú đó chú chết tại chỗ. Thì khoảng 2 tiếng đồng hồ sau thì khi mà lấy lại được tỉnh thì tôi chính là người cầm cái khăn mà tôi ngoắt như vậy để cho máy bay tới cứu hộ đó. Thì lúc đó ba tôi là coi như đã chết rồi, tôi chỉ còn biết lấy cái gối ôm thật là to tôi quấn ngang bụng cho ông và đợi máy bay tới họ đưa ba tôi về bệnh viện Dã chiến 13 của Mỹ đóng tại Củ Chi. Thì sáng ngày hôm sau lại thì tôi trở về cái chỗ đó để tôi coi, thì tôi thấy có 2-3 ông cảnh sát của cái địa phương đó. Ông rất là hiền lành, rất là dễ thương, nhưng mà ông đã bị nó chặt hay nó chém vậy. Tôi thấy ông chỉ còn trụ lưỡi một cái khúc, tức là không tay không chân, mà 2 cái tay và cái người ông vẫn còn bị bó. Rồi có những cái khúc chân của người ta còn rải rác ở đó. Cái hình ảnh là tự nhiên tôi thương cái ông cảnh sát đó dễ sợ lắm. Rồi tôi mới nói là, tôi nói trong lòng tôi nói có dịp mà tôi trở về ngành cảnh sát tôi làm thì tôi phải làm một cái việc gì đó cho cái anh này. Tôi cứ nghĩ tới cái hình ảnh cái ông đó mà tôi thương lắm. Thành ra khi mà gia nhập vô Bộ Tư lệnh Cảnh sát thì tôi nghĩ ít ra tôi cũng là một cái nhân viên gì đó giúp được cho những anh em trong ngành cảnh sát của mình để an ủi phần nào cái người mà đã mất. Thì chính vì vậy nên một cái may mắn là tôi được làm tại khối nhân viên Bộ Tư lệnh Cảnh sát. Thì sau khi đó thì coi như là một thời gian ngắn sau là ba tôi bị dạy ngủ. Thì mẹ tôi vẫn buôn bán sống. Anh chị em tôi thì lúc đó tất cả gia đình tôi là 8 người với tôi đã là 9. Thì sống với ông nội bà nội tôi. Ông nội bà nội tôi ngày xưa là người Bắc di cư, nhưng mà vô từ năm 45 rồi. Thành ra tôi sống cái nề nếp của ông nội bà nội tôi. Tức là anh chị em dắt díu nhau, giúp đỡ nhau. Tức là ngày xưa mà chúng tôi đã biết vừa học vừa làm để tạo điều kiện. Tôi thì gia nhập ngành cảnh sát, còn em tôi thì cũng vừa đi học vừa làm những cái nghề thủ công để mà gia đình sống. Cái cuộc sống nó không có giàu có sung sướng nhưng mà nó rất là sung túc, cái đời sống nó rất là an bình. Tại vì sau khi đó cái tình trạng mà coi như bắt những cái người ta đi kinh tế mới nè, đi hồi hương lập nghiệp nè, cái cuộc sống nó không còn có ổn định nữa. Những cái thành phần họ vô, cái thành phần trí thức thì rất là ít. Mình không có dám chê ai hết, tại vì người Việt Nam tất cả ai cũng là máu đỏ da vàng cũng giống người hết. Nhưng mà cái đường lối chủ trương và giáo dục của cái Cộng sản nó khác người miền Nam Việt Nam. Người miền Nam Việt Nam mình họ lấy cái tư cách, cái nhân phẩm để họ sống. Thành ra cái cuộc sống nó có nhiều cái quá là gọi là xáo trộn. Coi như tụi tôi mất tin tưởng. Cái lời nói của ông nội tôi trước ngày tụi tôi đi tù và mất là tôi vẫn nhớ mãi cho tới bây giờ. Ngày nào còn Cộng sản là ngày đó mình còn rất nhiều đau khổ. Thành ra tụi con chuẩn bị đi. Cái lúc đó là chưa có lệnh là sẽ đi tập trung đó, mà ông nội tôi đã dặn dò trước như vậy. Cái tương lai tụi con càng ngày nó sẽ càng u tối lắm. Thì trước ngày đó, thì trước ngày miền Nam mất nước á, tức là khoảng tháng 2, tháng 3, tháng 2 á, tháng Giêng, bắt đầu từ miền Trung đánh á, thì lúc đó tôi đã lập gia đình rồi. Thì chồng tôi lúc đó còn ở ngoài miền Trung. Cái đoàn người di tản càng ngày càng về Sài Gòn rất là đông. Như nhà tôi là cảnh sát thì được tập trung về Bộ Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia. Lúc đó tôi cũng làm việc tại Bộ Tư lệnh. Tôi vẫn còn ở tại Trung ương để mà tiếp nhận các phái đoàn từ các nơi về để mình lập lại cái danh sách. Để mà mình cứ nghĩ là mình không có ngờ miền Nam mà nó kêu là nó đứt bóng một cách mà rất là lẹ làng như vậy. Thì tất cả các anh ở các nơi về đều tập trung đó. Nhưng mà khi mà người ta chạy di tản từ các nơi về á, thì người nào người nấy nó đã tan hoang hết trơn rồi. Mà trong lúc ở trong đó thì cũng có nhiều người đã ra đi. Tôi lúc đó thì nó đúng ra mình thứ nhất là lúc đó đã đang mang bầu, mình không có điều kiện đi. Hơn nữa tôi cũng vẫn phải chờ đợi chồng tôi trở về coi kết quả là ảnh về tới nơi chưa. Và lúc đó một phần của gia đình cũng có nhiều người muốn rủ tôi đi lắm. Nhưng mà tôi nghĩ là kế bên mình còn chồng, còn cha mẹ và còn các em. Tôi không có thể nào mà tôi
đành tôi đứt ra đi được hết. Và tôi biết rằng ngày xưa ít ra tụi tôi cũng hiểu thế nào là người cộng sản chứ. Nhưng mà tôi cứ nghĩ là khi bây giờ đất nước có thể là nó đỡ hơn, nó không có đến nỗi như mà cái thời hồi xưa mà ông bà nội tôi cứ nói về những cái cuộc đấu tố ngoài Bắc, thì tôi nghĩ nó không có đến nỗi như vậy. Thì thôi mình cứ tạm sống đi, để rồi tới đâu mình tính tới đó. Và hơn nữa là đợi chồng tôi về. Sau ngày 30 tháng 4, khi mà lúc đó là Tổng thống Dương Văn Minh ra lệnh đầu hàng, thì tôi chỉ cần biết lắc đầu thôi. Tôi nói thế là xong rồi đó. Rồi cho tới ngày 28 tháng 6 thì lệnh của thành phố là kêu gọi tất cả các sĩ quan, nói chung không riêng ngành nào hết, là phải đi trình diện. Là tôi thì lúc đó bụng cũng được khoảng 4 tháng, 4-5 tháng gì đó. Thành ra tôi cùng đi trình diện với chồng tôi tại trường trung học Nguyễn Bá Tòng. Tại họ chia ra từng khu, thì tôi thấy cái đơn vị trường trung học Nguyễn Bá Tòng là gần nhất, gần nhà tôi nhất. Tại vì nhà tôi lúc đó ở ngay xứ đạo Nam Hòa, thì tôi thấy từ đó đi lên đó thì trình diễn nó gần. Thành ra sáng bữa hôm đó là một bữa cơm rất là thanh đạm, tôi nhớ hoài. Nấu một bữa cơm ra, xào một miếng thịt, nấu một tô canh, hai vợ chồng cùng ăn với nhau để 10 giờ đi trình diễn. Tôi với chồng tôi có nói chuyện và tôi có nói với ông nội bà nội, tụi con đi không biết ngày nào tụi con sẽ về. Tụi con sẽ về nhưng mà con cũng đi, mặc dù con biết có 10 ngày. Nhưng mà 10 ngày đó con không nghĩ là 10 ngày đâu. Và cái điều đó chính ông nội tôi cũng nói là không có 10 ngày đâu con. Nhưng mà tôi lúc đó tôi cũng còn hơi thoải mái chút. Tôi nói chắc mình có bầu vô, chắc trình diện xong nó cho mình về á, chứ không đến nỗi nào 10 ngày đâu. Thế là tôi với chồng tôi cùng an tâm đi trình diện. Hành lý mang theo cho anh thì lúc đó tôi không biết là có được bao nhiêu trăm á. Với là một cái chiếc nhẫn nhỏ là có nhẫn đính hôn ngày xưa, thì chồng tôi đeo một chiếc và tôi đeo một chiếc cho tới ngày hôm nay. Với vài ngàn hai vợ chồng, với lại lương thực chuẩn bị có 10 ngày. Một ít muối mè, một ít cái mắm ruốc xào xả ớt, với một ít gạo vậy thôi chứ cũng không có gì hết để mà đem đi. Với mỗi người là được 2 bộ đồ, với một cái mùng. Ngày xưa là tôi đi lính thì ai cũng được có cái mùng nhà binh á, mùng chiếc á, thì là mỗi người một cái, là khăn gói mỗi người một cái ba lô lên đường. Thì sau khi trình diện thì tất cả trên một cái chuyến xe đi mà chở tụi tôi đi đêm đó đó, thì trên xe là chỉ có tôi là một người đàn bà thôi, mang cái bụng bầu mà lại được đi chung trong chuyến xe với chồng mình nữa. Lúc đó tôi cũng an tâm lắm. Tôi nói có chồng mình đi cũng đỡ, mà trên xe còn rất nhiều các anh khác cùng đi chung một chuyến đó. Tôi là khi mà tôi trình diễn đó là cảnh sát quân đội trình diễn chung, chứ không có phân biệt là bên cảnh sát hay là bên quân đội. Thì trên xe thì bắt đầu lên xe thì người ta đó ngồi đông mà xe nó bít bùng hết, mình không thấy, mình lên đó mình không biết nó sẽ chở mình đi đâu, tại mình chỉ thấy bóng đen thôi. Thì lên tới nơi thì chồng tôi ngồi dạn cái chân ra, thì tôi được ngồi ở trong lòng của anh, và chung quanh có những anh khác ngồi chật lắm chứ không có phải là ngồi rộng thoải mái. Rồi cái ngã lưng lên cái ba lô đó, thì tôi nhớ nhà tôi dặn là em đi đường á, nếu mà em có nghe rục kịch gì cái gì đó thì em lo cho thân em, còn nếu mà gặp như có kháng chiến dọc đường á mà người ta cứu á, thì tụi anh nhảy theo. Chứ anh nghĩ thế nào mà Việt Cộng nó bắt mà mình là dân cảnh sát là cũng có con đường chết thôi. Thì trước sau gì nếu có chết thì mình cũng còn hy vọng có được cái ngày về. Còn nếu mà cái này nó bắt đi không biết có hy vọng gì không. Thì tôi nói ok. Không phải ok, em nói dạ vâng, anh cứ làm theo những cái ý gì anh muốn đi, em sẽ biết tự lo cho thân em. Rồi nó chở vòng vòng hoài, cái tới khi
Đi suốt một đêm đó mà biết từ cái bộ trường học Nguyễn Bá Tòng á đi tới cái trung tâm đó thì đâu có bao xa như ngày xưa mình đi xe Honda thì giỏi lắm, chưa tới nửa tiếng đó mà nó sao chạy sao mà suốt cả đêm. Tới sáng mới tới nơi đó, khi mà nó mở cái màn ra, mở cái xe bít bùng ra cho tụi tôi thấy ánh sáng, tụi nói ủa cái chỗ này sao nó quen với Sài Gòn mình dữ lắm mà ở đâu vậy. Thì tụi tôi mới biết đó là ngày xưa nó là thuộc cái gì, cái chỗ mà ngày xưa bên mình nhốt tù cộng sản á. Tức là cũng có cái cổng rồi cũng có hàng rào vô, thế là tụi tôi được vô đó. Nhưng mà tới đó thì nó bắt đầu nó chia ra các xe của các nơi về á. Thì lúc nó bắt đầu chia ra thì chồng tôi phải đứng qua bên hàng đàn ông, còn bên đàn bà lúc đó có một mình tôi đứng à. Trời ơi, lúc đó tôi không hiểu, lúc đó tôi coi như là mất cái căn bản rồi, tôi không còn biết gì nữa hết. Thì bắt đầu nó cho vô trại. Thì trong lúc đó trong trại đã có một số nữ rồi, một số nữ nó chở đi từ hồi nào á mà tôi không có biết. Thế là tôi được di chuyển qua một bên, nhà tôi đi qua bên là bắt đầu từ đó tôi mất liên lạc chồng tôi cho tới 8 năm sau, gần 8 năm sau hai đứa gặp lại. Rồi sau khi đó ở được vài ngày thì bắt đầu nó chuyển cho tất cả nữ sĩ quan của tôi là gồm có quân đội và cảnh sát về phòng quản giáo Bộ Tư lệnh 500. Nó là thuộc trung tâm huấn luyện Quang Trung ngày xưa á, cái nơi mà ngày xưa mình đặt là vườn tao ngộ. Khi mà ở trong tù á, tôi không có được hưởng bất cứ cái đặc ân nào của dành cho nữ tôi hết. Tại khi về phòng quản giáo Bộ Tư lệnh 500 thì nó chia làm hai khu. Một khu là của bên các chị nữ quân nhân và bên đây là của nữ cảnh sát. Mà trong đó nó gọi là B, nó chia thành 2-3 B vậy đó, nhưng mà bên nguyên ngành nữ cảnh sát của tôi rất là ít thì chỉ có một B thôi. Tụi tôi tập trung tất cả các nơi về. Tôi gặp cả những các chị ở khóa đàn chị á. Nhưng mà chỉ riêng chị Thanh Thủy á, là trưởng biệt đội Thiên Nga thì tụi tôi không có nhìn thấy chị suốt cái thời gian đó cho tới cái ngày mà tôi đi. Và tôi cũng hỏi thăm bạn bè các nơi, tại vì khi làm ở Bộ Tư lệnh á, thì cái chỗ tôi làm là sát chung với chị Thủy. Mà chị Thủy là một cái chị trưởng đoàn của tụi tôi ngày xưa, khi mà cần học về giao tế cái chuyện gì cần thiết mà để đi có những ngày lễ lớn đó thì tụi tôi được gặp chị. Nhưng mà đặc biệt khi cái ngày đi trình diện tụi tôi không nhìn thấy chị Thủy. Thì lúc đó thì các chị nữ quân nhân một bên, tụi tôi một bên. Thì nó nằm một cái bê, nó nằm dài lắm. Rồi coi như tất cả tụi tôi phải vô cái bê hết. Thì mỗi người được chia ra khoảng như chiếc chiếu nhỏ để cho mình đủ lăn qua lăn lại. Mà tối đó là tụi tôi không có mắc mùng được, tại vì nó sát với nhau quá thì không có, mà nó là trống hai bên, nó không có phòng ốc, không có cái gì để tụi tôi có thể làm màn để mà ngủ được. Thế là tụi tôi mỗi người một cái miếng vậy đó. Ai có chiếu thì lót chiếu, còn ai có cái mền tấm lát thì tôi cứ lót để vậy mà nằm thôi. Nhưng mà ở đó vẫn là sung sướng, vẫn còn hạnh phúc là được nằm ở trên cái nền bằng xi măng. Nó nằm bằng xi măng, nó có lạnh lưng một chút xíu, mũi nó có cắn một xíu, nhưng mà vẫn còn cảm thấy hạnh phúc hơn. Mà khi cái đợt sau tôi đi, khi mà về đó chia ra đó thì ngày đầu thì coi như tụi tôi được tới là coi như tạm ổn cái ngày hôm đó đi. Thì bắt đầu từ ngày hôm sau lên đó thì tất cả bạn bè đều phải lên lớp để mà học. Nói thiệt ra học mà không phải tập trung ngồi vô để thứ nhất là bắt ca những cái bài ca để ca ngợi Bác Hồ. Cái thứ hai là bắt đầu họ học về lý luận, học về cái này cái kia, chủ nghĩa Mác, chủ nghĩa tùm lum. Tôi là một người có bầu rất là mệt mỏi, mà lúc đó ăn uống thì tụi tôi ngày xưa bây giờ đâu có thể nấu ăn một lần mà quá nhiều người như vậy, thì bắt tụi tôi chính là những người phải đứng ra để mà lo nấu ăn. Vì bụng tôi bầu nên tôi không phải nấu ăn, nhưng mà tôi lại được ở cái nhà bếp ngồi lặt ba cái rau vớ vẩn để cùng phụ với những cái chị nó chia ra từng toán để mà nấu ăn lo cho hết một cái bê đó, là chia cho một cái bê, trong đó là tất cả mọi người đều phải chia nhau. Ngày hôm nay bao nhiêu người nấu thì ngày mai người khác nấu mà tiếp tục lo cho nhau. Thì cái lúc đó thì nhờ cái thời gian đó thì
có cái gạo dư của miền Nam mình còn lại ở trong xót đó thì họ cho ăn. Phần ăn tụi tôi cũng sung túc lắm. Sung túc là mỗi người được lưng bát cơm và một tí nước mắm, mà thiệt đúng là cái nước mắm thật. Cứ nghĩ là lúc khi mà người đàn bà mà mang thai á, cái thời gian đầu họ rất cần ăn uống. Tức là lúc đó những cái cơ thể mình nó đòi hỏi, nó thèm. Nhưng mà khổ cho tôi một cái là có bầu rất là ngắn, rồi cái tình trạng mà chồng đi xa, rồi cái sự lo lắng, rồi khi mình để vô cái lúc mà mình bị mất nước nữa, những cái lo lắng, cái khổ, cái lo âu trong người mình nó đã dằn vặt cơ thể mình rồi kèm thêm mình lại thiếu ăn nữa. Tới khi vô trong cái trại, tôi nhớ hoài có một kỷ niệm mà không bao giờ tôi quên là khi buổi trưa đó, sau khi làm xong mà buổi trưa đó hình như thèm khoai á, thèm cái gì lắm mà lúc buổi sáng mới cho ăn, nhưng mà chắc cho ăn không có đủ, cho có một tí là tôi vẫn thèm. Thì cái mẩu đuôi của cái khoai nó rớt xuống, thì tôi thấy mà có con kiến nó bò, nó gặm một tí cái lát khoai nó bò đi. Thì tôi ngồi đó có 2-3 người đứng buổi trưa mà đang chuẩn bị rửa chén chơi á. Mấy chị hỏi mày nhìn vậy, tôi mới nói là bác đang cùng chúng cháu hành quân kìa. Tôi chỉ cái con kiến mà đang lôi cái mẩu khoai đi á. Xui làm sao là cái con nữ cán bộ đứng ngoài sau mà tôi đâu có biết. Thế là không nói gì hết. Ngày mai lại nó cho tôi một bữa nhịn ăn buổi trưa đó, và nó bắt tôi ngồi, nó giải thích đường lối tại sao giờ phút này cái đầu óc chị không trong sạch, chị còn mê muội, chị nói bác thế này thế kia. Tôi nói không, tôi đang nói bác đang dắt chúng cháu đi hành quân đấy, chứ tôi đâu có nói gì ngoài câu đó đâu. Thế là tôi cũng được một bữa nhịn đói. Tới chiều lại thì tôi lại được ăn một tí cơm. Thì cái đói đối với tôi lúc đó nó đau khổ thiệt, nhưng mà nó cứ dằn vặt mình. Mà cái giờ mà tôi sợ nhất là nó bắt lên lớp để mà học. Mà tôi hỏi chú lúc đó đâu có còn tâm hồn gì nữa mà học. Cái lý luận của người cộng sản hay là tất cả cái việc làm của họ, thì cái thời gian làm việc, tôi đi làm 7 năm như vậy là tôi cũng đã quá hiểu rồi. Và trước đó cái nền giáo dục của miền Nam Việt Nam mình cũng dạy cho chúng tôi cũng ý thức chứ. Tại vì sao tôi cũng được tốt nghiệp hết cái cấp trung học. Tôi là theo như ở đây là tôi cũng có thể sắp sửa lên đại học rồi. Thành ra mình đã khổ về tinh thần, lại kèm thêm cái vật chất nữa. Thì như vậy là thay vì người ta thì tới khoảng 9 tháng thì mới sanh, thì tôi chưa có được tính 9 tháng. Mới tháng thứ 7 là tôi bắt đầu giống như là nó bị ra huyết á, ở cái chỗ kính á. Thì cái giai đoạn đầu lúc đó thì cái vấn đề y tế chưa có. Thành ra có lẽ vì nó sợ tôi chết trong tù thì nó sẽ làm ảnh hưởng tới những cái người nữ đang học, những người đang ở trong đó. Thế là họ cho tôi về với cái giấy chứng nhận là tạm quản huấn vì có thai sắp đẻ. Rồi khi tôi được cái tờ giấy đó trở về thì tôi có đưa cho phường coi cho biết thôi. Rồi tôi nghĩ như vậy là chắc là xong rồi đó. Thì khoảng hơn 1 tháng sau thì tôi đi sanh cháu bé. Thì đúng như vậy thì tôi vô, thì khi mà tôi nghĩ là chưa tới ngày sanh mà tại sao mình lại phải đi sanh, là tại vì có vẻ lúc đó nó quá yếu rồi, đứa bé đòi hỏi nó phải đi ra. Thành ra tôi đi thì tới bệnh viện, ngày xưa mình gọi là bệnh viện Từ Dũ á. Thì tôi sanh bé, thì vừa sanh xong là tôi dùng hết cái sức của tôi nhìn thử coi con mình là con gái hay con trai. Tại vì tôi sợ lúc đó mất con gì lắm. Tôi nói chồng đi ở tù là tôi nghĩ đã mất chồng rồi, mà bây giờ mình còn một niềm an ủi là đứa con, mà nếu mà mất con nữa rồi sao mình sống. Thế là tôi ráng tôi ngồi chồm vậy, tôi nhìn nó. Tôi nhìn tôi biết nó là con gái rồi, tôi yên tâm. Thì lúc đó là bắt đầu tôi làm băng. Tôi làm băng thì ban đầu tôi thấy ban đầu nó đã bắt đầu ướt tới lưng rồi. Rồi nó lên tới đầu, và sau đó là tôi không còn biết gì hết. Thì chiều lại, khi mà tôi tỉnh rồi thì tôi hỏi cái người kế bên á, thì họ mới nói là hồi nãy là tại vì cô bị làm băng nhiều quá nên cái y tá của trong bệnh viện nó đưa cô, nó chích thuốc và nó lau cho cô đỡ và nó trả cô lại.
Thì lúc đó tôi mới hỏi con tôi đâu, thì nó nói con cô vẫn còn nằm dưới chân. Tức là ngày xưa sanh nó đó, lúc nó đông quá thì coi như tôi nằm đây rồi tôi để kẹp mấy đứa nhỏ dưới và tôi kẹp hai cái chân, tôi kèm giữ hai cái chân và tôi cứ sợ con tôi nó sẽ mất ra khỏi hai cái lòng bàn chân của tôi. Bé gái lúc đó bé tí à, nó chắc khoảng 2 kg là dữ lắm rồi đó. Tôi thấy nó bé tí à, nó lớn hơn cái chai laser một tí xíu à. Nó lớn hơn cái chai laser của mình ngày xưa, là mình có cái chai laser bự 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 mà hiệu Trái Thơm của ngày xưa của mình. Thì nhờ cái ngày xưa lúc mà cái chế độ cũ của mình còn chưa có nhân viên của Việt Cộng, sau này nó vô đông á, thành ra tôi vẫn còn được đối xử với cái tấm lòng nhân của cái người cũ. Thế nhưng mà 4 ngày hôm sau thì tôi được họ cho về. Thì tôi trở về ngôi nhà cũ của tôi là ở ngay chỗ xứ Đạo Nam Hòa đó. Tôi ở chưa được tháng sau thì tôi phải tìm đường đi về dưới quê, là tại vì ba má tôi ở đó trong thời gian tôi đi tù nó đã bắt cả nhà tôi đi kinh tế mới. Thì bố mẹ tôi với các em không thể nào đi kinh tế mới hết, tại vì nhà tôi lúc đó ngụy nhiều quá, từ cha tới con rồi tới em rồi tới chú ruột tôi từ ở xa chạy về đó cũng là ngụy thôi. Chú tôi lúc đó là ổng là phó tỉnh trưởng của quận Hòa Tân. Thế là bắt buộc cả nhà tôi là ai cũng phải đi kinh tế mới hết, chỉ còn có ông nội tôi là quá già, ông bà nội tôi ở lại. Thì ba má tôi đi cái đó không phải là khu kinh tế, không phải là kinh tế mới, mà đó là cái quê từ ngày xưa lúc mà mẹ tôi còn con gái, thời Pháp, hồi 12, 13 tuổi. Mẹ tôi đã trở về Sài Gòn sống với dòng họ trên Sài Gòn rồi. Nhưng mà khi sa cơ thất thế thì mẹ tôi nghĩ là mẹ tôi là người miền Nam, mà bố tôi là người miền Bắc, và chồng tôi là người miền Trung. Thành ra tôi được hấp thụ của 3 nền giáo dục Bắc Trung Nam. Thì lúc đó thì khi về đó là cái nơi nó kêu là hồi hương. Thì mẹ tôi nghĩ là chắc về cái chỗ miền Nam thì tương đối nó cũng đỡ hơn. Nhưng mẹ tôi đâu có ngờ rằng cái đó là nó là thuộc loại coi như là cục E của Cộng sản ở chỗ miền Nam. Ngày xưa nó tên là Sa Đéc, mà vùng nước Sấy, mà huyện Lấp Vò, mà tỉnh bây giờ nó kêu là tỉnh Đồng Tháp. Tới khi tôi về dưới đó mà từ ở ngoài đường, mà từ ở bến xe Sa Đéc mà vô trong cái làng đó là mình phải đi tàu đò từ sáng cho tới khoảng 4 giờ chiều thì mới tới nơi. Đi bằng cái tàu đò mà chạy bằng cái tát ráng nhỏ. Khi mà bước vô đó tôi nói chết mồ rồi, vô đây chắc chôn cái cuộc đời xuống đây quá chứ không còn gì nữa hết. Thì tôi nói bây giờ bế con về, nhưng mà mình cũng nấn ná thời gian coi làm sao rồi mình trở về Sài Gòn lại. Tụi tôi phải nghĩ có cách nào chứ không thể sống đây được. Nhưng mà ở chưa có được 1 tháng mà khi về đó tôi cũng không có trình diện luôn. Tôi cầm giấy tờ đi theo mà tôi không có trình diện. Nhưng mà có lẽ là những người lấy xóm họ biết. Cái đó không phải xóm mà xa xa có vài người. Thì nó nghe cảnh sát thì nó cứ tưởng là cảnh sát là CIA, mà nó nghe là nữ nữa. Ôi chết rồi, ngày xưa là cái dân nữ mà nằm nữ thiên nga ở Sài Gòn làm những cái công tác đặc biệt, là chắc bây giờ có cái con này về đi chắc là khủng khiếp lắm rồi. Thế là một buổi sáng đó, khi mà tôi đang ngồi ở nhà, nói là cái nhà nhưng mà nó chỉ là cái trại lá thường thường thôi, tại vì mình cũng mới về, chưa có ai mà có điều kiện để cất nhà hết, tức là che mưa che nắng thì được. Lúc đó thì gia đình đang đi làm rẫy đó, tức là phát những cái cây hoang để bắt đầu mình trồng trọt chăn nuôi lại, hay là mình làm lúa để mình sống. Thì tôi nghe tiếng hô, tiếng tắc ráng của chạy từ dưới bờ sông mà sắn lên trên nhà tôi. Tại vì cái lòng sông ở đó mà lên tới trên nhà phải qua một khoảng cũng hơi xa xa, tại đất ngày đó là đất phù sa nên nó sình sệt sệt. Thì tôi thấy nghe tiếng người chạy lên, rồi nghe tiếng súng nữa. 2 người mang súng chạy rập vô trong nhà. Hỏi chị Lê Thị Xuân phải không? Tôi nói dạ. Thì nói chị phải chấp hành lệnh, phải nghe lời để mà đi trình diện. Còn nếu mà tôi có một cái cử chỉ gì thì nó sẽ bắn. Tôi nói ủa, lúc đó tôi chỉ có tôi với đứa con dại thôi. Lúc mà cả nhà đã đi làm rẫy rồi.
Tôi nói có thể cho tôi gọi người nhà, tôi chạy ra ngoài sau, tôi gọi gia đình cho biết không? Nó không có cho, tại vì nó sợ tôi chạy đi lại tôi trốn. Chính vì vậy nó nói không, thành ra tôi mới viết vội vài chữ cho ở nhà hay là con đã bị bắt rồi. Thế là tôi bỏ xuống đó, nó chở tôi đi lên tới trên tuốt cái chỗ trại giam, nó kêu là Đám Lát của tỉnh Đồng Tháp. Sau khi tôi bị áp giải và bắt về cái trại Đám Lát á, thì cái sở dĩ kêu Đám Lát là tại vì nó là nguyên một cái cù lao, gần như cái cù lao ở giữa, mà chung quanh là được nó bao bọc bằng những cái loại lát mà để người ta làm đệm á. Nhưng mà trước đó thì cái trại nó ở giữa, nó có một cái trại xây ở giữa, còn phía sau này về sau nó đắp đất thêm thôi. Thì nó chung quanh là những cái hàng rào kẽm gai, cái loại mà ấp chiến lược ngày xưa, tức là nó rất là kiên cố và dữ lắm, nó sợ là những người tù họ trốn. Mà cái đó thì nó nhốt gồm có tù về quân sự là các anh như mình đó, đi trình diễn ở một cái khu khác, rồi một bên là của những người mà mang tội hình sự là 2. Thì cái cuộc sống nó là như vậy, chung quanh nó là những cái mương, những cái đìa nước, nó sống nhờ từ cái con sông ở ngoài, sông lớn nó chảy vô. Hở nước lớn thì nó sẽ ngập nước để có mình xài, còn khi mà nước buổi chiều mà nó rút ra thì nó chỉ còn lại cái sình sệt mà nó đóng chừng tí nước thôi. Đó, thì tất cả những cái người tù ăn ở đều đó. Tôi may mắn cái là vì là trong đó có mình tôi là nữ à, số tôi đi đâu cũng được đọc chiêu có một mình, không có người thứ hai. Thì tôi được nó cho ở cái phần nhà bếp, mà cái nhà bếp đó thì nó làm bằng trấu với tro, là nó chét thành một cái nhà bự để mà nó nấu ăn. Thì tôi được ở một cái góc bếp đó thôi. Thì cái góc bếp đó thì coi như là đất 100%, cái đất ở dưới nhà quê người ta đắp thành cái nền nhà. Thì cái bao ngày xưa mình còn cái bao bố đựng gạo á, thì tôi mới xin được, tôi mượn thôi chứ tôi không có phải, nó cũng không có cho. Tôi mượn cái bao bố đó để tôi lót cho bé nằm. Rồi trên cái bao bố đó tôi mới lót cho bé một cái khăn nữa để cho nó nằm nó đỡ ngứa. Và lúc đi thì tôi có đem theo được một cái mùng quân đội mà tôi đem từ cái nhà tù mà tôi đi đợt trước, tôi đem theo về đó, tôi chưa kịp nằm thì tôi lại đem theo cái đợt 2 để cho cháu bé nằm. Tại vì cái bao bố thì nó chiều ngang nó chừng khoảng 5 tấc thôi. Thì tôi vừa cho cha con mình nằm, tôi đo lớp cho nó dày lại, tôi xếp lại làm 4 cho nó dày lại, để tôi nghĩ là cho đừng có bị cái hơi đất nó lên. Còn tôi thì được nằm hoàn toàn ở trên cái nền đất mà họ đã đắp đó. Thì tôi nghĩ là thôi kệ mình lớn thì không sao rồi, cho con cho nó đừng có bị cái hơi đất. Nhưng mà tôi không nghĩ rằng cái bao bố nó sẽ sanh ra lâu ngày, khi mà bé nhỏ nó không có tả gì giống như bên đây thì nó bị những cái con mạc á. Và từ đó con bé nó bắt đầu chừng 2 tháng sau là bắt đầu nó lở lói ghê lắm. Nó lở lói, nó dơ lắm chứ không, nó không có sạch như mình. Cái đầu thì nó bị giống như là nó chóc những cái ghẻ, cái mụn nhọt á. Những cái chỗ đó nếu mà mình lấy ngón tay mình cạy thì nó sẽ ra những cái mũ. Và những cái mũ dơ nó chảy tới đâu thì nó làm cho mình nó ngứa thêm nữa đó. Mà ở đó là như vậy, mỗi bữa ăn á, thì tụi tôi được phát cơm đều hết, thì tôi cũng được lưng cái chén cơm. Nhưng mà nói đúng là chén cơm ở đó thì không có trộn cái gì hết. Nhưng mà họ không có vo kỹ, tức là sạn thóc á, khi mà người ta ở dưới miền Nam người ta không có đập, người ta không có xay lúa mà người ta đập lúa. Thành ra nó có những cái hột thóc mà nó dài, tức là họ nấu chung. Thì mỗi bữa ăn như vậy thì tôi cũng được tí xíu cái nước cơm. Khi tôi lấy nước cơm, nhưng mà lúc đó đâu có làm gì có đường. Mình đi mà cái thời gian nó đâu có cho gia đình thăm nuôi. Mà hơn nữa nó chở lên tới cái vùng đó thì gia đình tôi cũng không biết ở đâu để mà thăm. Thế là cuộc sống của mẹ con tôi ở đó trên năm cũng chẳng có ai thăm nuôi gì hết. Là tôi cũng sống giống như là mình tự sinh, tự tại và tự tồn thôi. Thành ra lúc đó là chỉ có tí nước cơm với muối, nhưng mà lúc đó là bé thì nó phải cần có những cái chất để nó ăn. Tôi có ăn được thì mới có sữa cho cháu bú. Thành ra không có gì, nhưng mà rồi trời cũng thương bé, nó cũng
Khi có sữa thì uống, còn không thì nó uống từ cái nước cơm. Cứ một ngày tí nước cơm uống cho coi như qua ngày. Nhưng mà đặc biệt một cái là nó dơ tới cái độ là chú biết ở miền Nam người ta làm nước mắm trong những cái hũ bự. Người Bắc mình kêu là cái vại á. Thì nó cứ bỏ cá rồi nó đổ muối vậy thôi. Rồi đâu này nó sình nó nổi lên thì nó sẽ hớt cái nước đó, nó múc ra nó cho mỗi người một tí. Có những đêm mà trời mưa mà nó tối á, nó chan cái tí nước mắm nó lên cho mình ăn, lên cái chén cơm cho mình một tí mình ăn, mình cảm thấy nó béo. Khi mà tôi nghĩ ra cái chú biết béo của cái gì không? Chú có nghĩ ra là, quý vị có nghĩ ra là cái chất béo gì ở trên cái chén cơm đó không? Xác của những con giòi. Xác của con giòi chan trên những cái hộp cơm đó. Và những cái đó tôi đã từng nuốt trong cơ thể tôi nhiều lần. Ban đầu mình ăn mình thấy béo, mình không có nghĩ ra. Nhưng mà càng ngày, tới một ngày nào đó khi mà tôi nhìn thấy được những cái hũ nước mắm đó, tôi mới nghĩ cái chất béo đó là béo của những con giòi. Cái chuyện đó tới ngày phút bây giờ, những người nào ở miền Nam họ có làm nước mắm, nếu mà nói là họ sẽ biết ngay. Thì quý vị nghĩ đi, nếu mà họ có cái lòng nhân, họ có cái suy nghĩ, thì ít ra khi mà thấy hoàn cảnh tôi như vậy, ít ra bữa cơm thì họ cũng cho xin thêm được một tí chứ. Hoặc là cho thêm một miếng thuốc để cho cháu uống. Tại thấy tôi cái hoàn cảnh của đã là mẹ yếu, rồi con thơ như vậy, tôi có thể làm được gì đâu. Nhưng mà đối với họ làm như cái lòng trắc ẩn của họ bị mất rồi. Cái lòng nhân họ không còn tồn tại để mà họ nhìn thấy cái người khác nữa. Họ chỉ nghĩ thấy cái sự chiến thắng của cái người miền Nam mà thấy bây giờ đầy đọa được một CIA của Mỹ nó gài lại như vậy là chắc cái điều hãnh diện của họ. Họ cứ nghĩ tôi cảnh sát tức là CIA không à. Họ nghĩ như vậy nhưng mà họ đâu có dịp để cho mình nói. Và mình cũng không có dịp để mình nói, tại biết rằng mình chỉ có nói người ta có tin hay không thôi. Ngày xưa mình kêu là cái loại thuốc đỏ với lại cái ký ninh để tôi sức cho nó không. Thì ông chỉ cười thôi. Chỉ có cười thôi rồi đi, chẳng nói gì hết. Rồi thôi rồi tôi cũng quên thôi. Không những tuyệt vọng mà phải nói là tôi quá tuyệt vọng. Nhưng mà dù tuyệt vọng tôi nói nhưng mà tôi vẫn phải sống. Tại vì lúc đó tôi hoàn toàn chưa biết được tin tức gì về chồng tôi hết. Mà gia đình cũng chưa có ai được thăm nuôi mình hết. Mình cứ ráng mình nuôi cái hy vọng để mình ráng mình sống, để mình hy vọng cái con đường cùng mình sẽ gặp lại được một người thân nào của mình, để mình còn biết tin tức của chồng mình với gia đình mình. Chứ lúc đó tôi không còn hy vọng nữa. Tôi sống rất là, nói cái hận thù thì nó chất chứa trong lòng mình. Nhưng mà tôi nói bây giờ hận thù để mình cũng, trong khi mình tay yếu như mình có làm được gì, mình không có làm được bất cứ một cái gì hết. Mình chỉ đành nuốt cái hận nó vô, để rồi mình ráng, mình chờ đợi tới một ngày đó nếu mình có dịp thôi. Và khi mà lên bắt tôi á, lúc đó thì tôi chưa nghĩ ra. Nhưng mà khi mà bắt tôi lên trên đồi, tôi nói ủa sao cái ông này tôi nhớ quen dữ lắm. Thì về sau này tôi biết nó tên là Hiếu. Mà nó là tên Hiếu ngày xưa lúc mà tôi còn ở thành phố á, ở Sài Gòn á, thì tên Hiếu này đó, nó là làm, nó được khi mà nó từ ở dưới nhà quê nó lên Sài Gòn nó đi làm công á, thì nó được một cái anh đó là cũng là bên quân đội của mình, chứ nó ở trên đây nó đi làm công. Nhưng mà nó có làm đặc công hay không thì lúc đó mình không có biết được. Tại vì mình cũng không có quen thân những cái gia đình đó. Nhưng mà cái gia đình đó với nhà tôi thì ngày xưa có quen cũng xa xa, cũng như là người cùng xóm, rồi mình nhớ mình biết thôi. Thì về sau này khi vô trong tù tôi ngồi tôi mới ngẫm ra, và tôi nhớ chắc chắn một điều mà cho tới cái ngày mà tôi ra đi, lúc đó thì cái ông đó hiện là phó chủ tịch gì của huyện tỉnh Đồng Tháp. Nó là công an, nó ác ôn lắm. Về sau này càng ngày cái độ ác, cái độ hách dịch nó còn hơn ngày xưa nhiều lắm chứ. Những bạn tù tức là trong đó thì không có nữ, tôi đã nói anh là toàn bộ là các anh thôi. Các anh thấy các anh thương lắm, nhưng mà các anh không thể nào giúp được. Tại vì khi mà mỗi buổi chiều mà đi tắm á, thì mấy anh đó đi trước, rồi sau khi mấy anh đó đi lên thì hai mẹ con tôi mới là người được đi xuống để mà tắm rửa.
Thì mấy anh chỉ nhìn, mấy anh thương thôi, chứ còn hoàn toàn mình không có được giao tiếp với ai hết. Tại vì nó riêng một cái khu hết á. Tôi là ở cái phần cuối dưới nhà bếp. Rồi chỉ có những cái anh ở trong đó mà được tụi cán bộ nó cho đi bưng cơm lên mà để phát cho những cái nhà đó. Thì họ chỉ nhìn mình vậy thôi, họ muốn giúp lắm nhưng mà không có cách nào để giúp. Lúc đó là khi mà về tới cái trại tù Đám Lát á, thì là mẹ con tôi được một cái góc đó. Rồi tối ngày cái sự sinh hoạt của hai mẹ con tôi á, thì coi như ở nhà bếp á là nấu cơm á là người của cán bộ nấu, chứ nó không có cho người tù của mình nấu. Tại vì nó sợ hay gì thì cái đó mình không biết. Thì khi mà ở đó thì bé nó có nằm, nó bò, nó chơi đó, thì tôi ngồi kế bên. Chẳng hạn như tôi được lặt rau hay là chơi vậy thôi. Còn những cái người cán bộ mà họ nấu, cái lòng họ dửng dưng lắm, họ không có một chút xíu cảm động nữa đó. Tại vì tôi thấy nhiều khi họ cũng đi chợ, họ mua rau hay các thứ về á. Nhưng mà thí dụ như đối với bé, anh cho nó một mẩu bánh hay là một cái tí củ khoai hay là một miếng gì là nó rất là vui. Tại vì nó bé, nó đâu có biết gì đâu. Nhưng mà cái ân huệ đó con tôi chưa bao giờ được hưởng của người cộng sản. Khi mà bắt đầu cái tình trạng mà nó dơ quá, cái môi trường sống nó thiếu vệ sinh quá, thì cháu bắt đầu bị ghẻ lở. Nó ghẻ lở là chú biết, quý vị biết là tay chân nó là những cái mụn nhọt á, một phần là do muỗi nó đốt, rồi một phần á là do nó bị cái chất dơ nó nổi những cái chấm đỏ lên á. Ban đầu tôi cứ nghĩ nó là bị ban đỏ, người mình kêu là ban đỏ, nhưng mà thật ra không phải. Đó là hình thức của những cái con mạc nhỏ mà bắt đầu nó cắn vô cơ thể nó. Tại vì tôi nhớ hoài cái hình ảnh mà khi cái lưng quần mình mà tôi kéo ra thì có những cái con mạc nó nằm theo cặp cái lưng quần, cái lai quần của mình đó. Là tại vì một cái chỗ đó là người ta để trấu để mà chụm với lại củi, rồi những cái bụi tro đó nó dơ. Thì ban đầu thì nó chỉ là ghẻ thôi, nhưng mà bắt đầu những cái móng nó mọc ra thì bắt đầu nó sẽ bị lở, rồi nó ngứa, rồi từ đó những cái nó sẽ bị tróc ra. Rồi khi mà cái móng tay mà nó ngứa trên da đầu, nó bắt đầu nó gãi thì những cái nước nó lại lây lên. Rồi từ những cái bụng ở trên đầu thế là bắt đầu nó lây đầy hết người. Nó lở ra mà nó ra những cái chất nước màu vàng vàng thì nó hơi có cái mùi thối. Mà nó dơ lắm. Bởi vậy tôi mới phải đành là tôi xin tôi nói chú là xin cái thuốc đỏ với cái ninh để sức, nhưng mà họ không có cho. Còn những cái móng tay mà nó lông ra thì mình đành chịu thôi. Tức là khi mà nó đã lông ra, cái móng nó mỏng nó lông ra, thì nó chỉ còn lại cái vết là cái thịt mỏng và cái da ghẻ nó ở những cái đầu ngón tay. Thưa quý vị, là lúc đó tôi chỉ còn hy vọng có một điều là ngày mai trời nó sáng hơn một chút. Tôi lấy cái niềm hy vọng đó để mà tôi ráng sống. Và tôi nghĩ rằng để tôi có thể nhìn lại chồng tôi một lần nữa, nhìn lại gia đình tôi một lần nữa. Tại vì cái tuổi thơ của con tôi nó quá tội nghiệp đi. Từ lúc có bầu cho tới lúc nó sanh ra, và nó cũng chưa ý thức được là nó đã có những người thân bên nó, như là ba má tôi, các anh chị em tôi, và người nó muốn gặp nhất là cha nó thì lại cũng không có nữa. Chính vì những cái động lực đó làm cho thúc đẩy tôi ráng vươn dậy để tôi sống. Thì trong cái niềm mà đau khổ đó thì cũng có một tia hy vọng, đó là vô cái ngày gần tới cái ngày quốc khánh của Cộng sản ấy, thì có một cái phái đoàn họ đi tới, họ thăm những cái trại tù. Nhưng mà trong cái phái đoàn đi thì không có một người nữ nào hết. Chỉ có cái người cán bộ trại, để mà mỗi buổi cán bộ ở cái trại mà mỗi buổi chiều lo cho phần mẹ con tôi đi tắm, với là họ đi chợ, nó kêu là chị nuôi gì đó. Thì khi mà họ đi thì tôi ở nhà bếp, thì tôi cũng ngồi đó trên cái mảnh đất, cái chỗ đất đó, với con tôi trên cái bao bố tôi ngồi. Thì khi họ đi ngang, tôi thấy cái ông đó, ông nhìn, rồi tôi cũng nhìn lại ổng, rồi tôi lại cũng cúi xuống tôi chơi như con bé. Thì con bé nó đang đứng lên lững chững đứng dậy, thì ổng mới hỏi cái ông đó. Tôi nghe ông hỏi mấy người kia là trường hợp cái này, thì tôi nghe ông nói là
cái cô này, con tù này, cái cô tù này là cảnh sát Mỹ hồi xưa đó, nó cũng ác ôn lắm mà tụi tôi nhốt nó ở đây như vậy đó. Rồi cái thì tôi thấy ổng đi sau một hồi cái ổng lên lấy cái hồ sơ hay sao cái gì tôi không biết, thì mới nói là coi hồ sơ trả tự do cho chị này đi. Thế là sau khi phái đoàn đi về rồi thì ngày hôm sau nữa là tôi được ký giấy tờ và trả tự do. Ngày mà tôi được thả đó là ngày 30 tháng 8, nhưng mà năm 1976, mà với lý do là tôi phải về quê quản chế trong vòng 3 năm. Cái tờ giấy đó hiện giờ tôi vẫn còn có giữ đem qua đây. Đó là một cái kỷ niệm trong đời tôi. Khi tôi trở về tới nơi thì tôi thấy quá là bi đát đi. Tại vì đã 1 năm mấy rồi mà chú biết ở đó là cái vùng ngày xưa là vùng khu an toàn của Việt Cộng á, thành ra có những cái hố bom, rồi những cái hố bom rồi những cái đìa mà người ta chỉ cho mình khai thác để mình canh tác đó. Tức là cho mình đủ ăn là được rồi, chứ mình lúc đó mình cái điều kiện để mà mua đất ruộng đất vườn để làm thì gia đình tôi chưa có điều kiện. Thì ba má tôi thì cũng bằng cách đi làm thuê, còn tôi thì cũng đi làm thuê làm mướn để ăn. Các em trai thì nó lần mò nó trở về Sài Gòn, thành ra ở đó chỉ còn tôi và ba mẹ tôi. Nhưng mà thời gian sau thì ba mẹ tôi cũng lại trở về thành phố sống, còn riêng tôi là tôi phải ở đó. Tôi phải ở để đợi chồng tôi trở về. Tại vì họ nói nếu mà tôi ở đây đúng cái thời gian quản chế 3 năm á thì họ sẽ cho chồng tôi về sớm. Rồi tôi cũng ráng tôi ở đó, thì coi như là tôi ngày xưa thì tôi cầm viết, nhưng mà về sau này tôi cũng biết cầm cái nọc mà đi trồng lúa, tôi cũng biết chèo thuyền, tôi cũng biết đi đặt lợp cá. Tức là tôi cũng biết đi làm công để tôi có được miếng cơm qua ngày sống mà nuôi con. Nhưng mà trong lúc đó quý vị biết không, là có những cái chiến dịch mà nói là coi như đền ơn đáp nghĩa gì đó, để nếu mà lấy được cộng sản á, thì coi như mình đền ơn chồng mình được sẽ về. Nhưng mà tôi là rất là sợ lắm. Thời con gái lúc đó dù là mình có xấu, nhưng mà cái sự chỉnh chạc, cái lời ăn tiếng nói mình vẫn còn được cái nền giáo dục ngày xưa nó ở trong cái cơ thể mình. Nên tôi rất dè dặt. Quần áo tôi phải ăn bận thật là lôi thôi lít hết, là tại vì ở dưới miền đó thì cái nước phèn nó đóng vô những cái quần đen mà mình bận á, thì nó sẽ là nó nổi mốc nổi meo lên hết. Áo quần á thì coi như màu nâu màu trắng, nó đắp đìa đắp đổi vậy thôi. Con tôi lớn lên á thì nhờ những cái bộ đồ cũ của tôi ngày xưa tôi cắt lại. Từ cái áo dài ngày xưa bận đi làm, tôi cắt cho cháu được 2 bộ đồ để cho nó bận qua ngày đó. Mà khi mà nó kêu công tác đi thị lợi đó thì tôi phải đi. Khi mà tôi đi như vậy thì tôi bỏ con tôi ở nhà gửi cho lối xóm. Mà lúc mà còn cha mẹ tôi ở đó thì cha mẹ tôi giữ giùm. Nhưng mà về sau thì ba mẹ tôi trở về thành phố sống. Ba mẹ tôi không thể nào sống được. Mà riêng tôi chưa có hết thời gian quản chế 3 năm nên tôi không có đi đâu ra khỏi khu đó. Tôi phải đi trình diễn. Mà ở biết mỗi lần mà cái hình ảnh con chó nó sủa nó ám ảnh suốt đời tôi. Cho tới năm 92 qua đây, khi mà nghe tiếng chó sủa tôi vẫn còn sợ. Tại vì ngày xưa tôi nghe tiếng chó sủa tôi cứ nghĩ là đêm hôm mà nó dắt mình đi nữa, đi cấp này là không biết mình đi đâu mà không biết ngày nào về. Thành ra cái hình ảnh mà con chó nó sủa tới bây giờ tôi tạm quên thôi. Nhưng mà mỗi lần chó sủa là tôi có một thói quen, tôi hay rờ qua với vách tường. Ngày xưa ở dưới là cái vách lá. Tại vì tiếng chó sủa là tôi biết là nó sẽ sắp tới nhà mình. Nó ám ảnh cho tôi tới bây giờ tôi vẫn còn sợ tiếng chó sủa ban đêm. Cái hình ảnh là không bao giờ tôi quên được hết. Rồi tôi sống cho riết cho tới ngày chồng tôi về. Năm 1982 thì nhà tôi được trả tự do về. Khi mà cái đó một buổi chiều, tại vì tôi có nói là từ ở ngoài thị xã Sa Đéc mà về tới trong Long Hưng á, mà chỗ tôi ở cái là làng nước xoáy. Thì làng nước xoáy có tên là tại vì ngày xưa Pháp á, ở đó nó có vùng nước xoáy, mà cái khi mà nước xoáy nó đã xoáy cả một cái chiếc tàu nó chôn ở dưới, nên cái khu đó
nó cũng loại nổi tiếng ngày xưa ở miền Tây á, nó là thuộc về Đồng Tháp. Ở Đồng Tháp lúc đó nó nổi tiếng nhất là muỗi. Con muỗi nào con muỗi đó nó cắn chúng là khỏi chê chỗ nào hết. Nó to lắm. Muỗi là một, đĩa là hai. Và tôi đi thủy lợi là coi như đĩa nó cắn dài dài. Muốn dứt nó ra chỉ còn mà nắm mà kéo là một cái bực thì may ra nó mới đứt cái chỗ đó thôi. Tức là muỗi với đĩa là hai cái thứ coi là đặc sản của miền Sa Đéc đó. Thì khi nhà tôi về lúc đó cũng chiều khoảng 4 giờ. Chiếc tàu đò nó đậu trước cửa nhà tôi lấy làm ngạc nhiên lắm. Thì tôi thấy một người bước vô, giống chồng mình lắm luôn mà không biết có phải không. Thì lúc đó làm như là tôi bị điếng người, tôi không có nói được một lời nào hết. Mà tôi không có hiểu là lúc đó tôi sao, giống như là mình bất chợt mà chú nhìn được một cái gì là bị chết đứng. Tới khi nhà tôi ôm tôi, nhà tôi chạy tới nhà tôi mượn rồi tôi ôm. Lúc đó tôi như là tôi mới hoàn hồn lại, tôi nghĩ ở đó là chồng mình thật sao. Tại vì trong cái thời gian tôi về tôi cũng có mấy lần tôi tìm hiểu để tôi hỏi thăm về chồng tôi. Nhưng mà biết ảnh ở trong trại tù á, ảnh cũng hay chống đối và ảnh cũng bị kỷ luật triền miên. Coi như 8 năm tù với nhà tôi chưa một lần được đi thăm. Tôi được thăm một lần nhưng mà chưa bao giờ gặp mặt. Tại kỳ đó tôi xin được cái giấy cái xã nó cho đi thăm nhà tôi. Tôi lên tới nơi thì nó không có cho thăm. Nó nói bây giờ muốn gửi cái gì đi gửi thì nó cho, chứ hoàn toàn nó không cho gặp mặt. Lúc đó tôi chỉ có viết thơ cho trong người quản giáo đưa cho chồng tôi biết là tôi đã sanh cháu, tôi đã được trả về và mẹ anh đã mất. Tôi chỉ vỏn vẹn có mấy chữ đó vậy thôi. Còn những cái thực phẩm còn lại tôi không có gửi vô được, tại vì nó không có cho gửi. Thế là tôi có được chút đỉnh thì tôi lại gửi lại cho những cái chị để cho các anh đi. Chứ bây giờ tôi cũng không có xách về làm gì. Mà quý vị biết không, lúc đó từ ở ngoài đường mà đi vô thăm nhà tôi xa lắm. Mình cũng đâu có gì thăm ngoài những cái một tí gạo, nếp, rồi vài nải chuối, rồi ít mắm ruốc, ít đường. Tôi nhớ năm đó là hình như là năm 79, 78 tôi về. Thì đầu năm 79 tôi có đi thăm nhà tôi được một lần. Nhưng mà không gặp mặt thôi, được đi thăm nhưng mà không gặp mặt. Tôi cứ về, thành ra khi mà nhà tôi về tôi cứ nghĩ, tôi cứ sợ là chắc nhà tôi chết. Nhưng mà tôi nói dù chết là sống tôi vẫn đợi cho tới giờ phút cuối cùng. Khi tôi xác nhận được và tôi nhìn thấy được thì tôi mới tin. Thành ra khi mà bất chợt tôi gặp vậy, tại thời gian đó tôi không có thư từ tin tức gì hết để tôi biết ảnh còn sống để trở về. Thành ra khi ảnh về, cả một cái điều mà tôi không có tưởng tượng được. Thành ra lúc đó tôi không có cái cảm giác là mừng hay vui vậy. Chỉ có khi mà ảnh ôm lấy tôi thì tôi mới biết là người đó là chồng tôi. Rồi ảnh hỏi liền con mình đâu thì tôi chỉ con bé. Thì lúc đó con bé nó cũng được 4 năm tuổi gì đó. Nó cũng 6 tuổi rồi, lúc đó cháu đã đi học rồi. Thì thấy là hình lúc bé con bé thấy tội lắm. Nó đi chân đất, rồi nó bận cái quần đen rồi cái áo ngắn ở mấy cái đồ ngày xưa tôi may á. Và sau khi đó thì mới chỉ là con. Nhưng mà con bé nó vẫn nhận ra bố nó liền và nó ôm bố nó. Cái hạnh phúc đầu tiên của cái đêm đó là không bao giờ tôi quên được hết. Những cái đêm nằm bên cháu, hay là tôi vẫn kể về người cho con biết là ba con còn sống nhưng mà đi tù rồi. Tôi chỉ nói vậy thôi, chứ tôi không có nói dối là cha chết. Thì tôi vẫn nói ba con còn sống nhưng ba con đi tù rồi. Nó nói vậy, hỏi ba con là người xấu sao mà đi tù? Nó không, ba con người tốt nhưng mà đi tù, mai mốt ba về. Nó đi học ở trên trường cũng vậy, lúc nào tôi cũng nói với cháu là ba con còn sống mà ba con đi tù. Thì tới khi bố cháu về thì cháu nhận đó liền. Khi mà tôi và bé được trả tự do về đó, thì ở dưới nhà quê mình lúc đó đâu có thuốc. Thì có biết là ở nhà quê mình người ta mới chỉ là lấy đọt ổi nè, lá ớt với lại phèn chua, mình giã ba cái thứ đó lại với nhau.
mình giả cho nó nhuyễn lại thành nước. Thì ngày xưa lúc đó mình cũng chưa có cái điều kiện để mình mua những cái bông gòn. Thì tức là mình lấy những cái vải cũ á, mình phết lên những cái chỗ đó, phết lên chỗ đó cho nó lâu ngày nó khô, rồi từ từ nó sẽ rút những cái mũ nó ra. Thì tôi chữa cho cháu vậy chừng một thời gian lâu thì mọi việc nó sẽ lành. Rồi những cái móng tay mà nó bị rớt ra đó thì từ từ nó sẽ mọc lại. Thì vì lúc đó thứ nhất là mình chữa kiểu đó xong rồi mình ăn uống tương đối nó cũng được đầy đủ hơn, là mình được một tí cơm, rồi mình được cá, rồi mình được những cái rau đồng cỏ nội đó mình ăn thì tương đối nó khỏe hơn trong kia nhiều. Cái thứ hai nữa, mình hít thở được cái không khí trong sạch. Cháu về cháu được tắm bằng nước muối. Với lại ngày xưa ở dưới đó có một cái hay là cái nước tro á, chú Thủy biết. Cái tro bếp á, mình đổ ra, mình cho nước thiệt là nhiều vô cho nó lóng cái phần phè đất ở dưới, múc cái nước trong ở trên pha tắm. Vậy mà những cái ghẻ, những cái ngứa nó bớt á. Rồi những cái chỗ nào mà nó lỡ nhiều quá đó, mà mình sợ những cái chất phèn làm cho nó độc á, thì mình đâm cái sắt cao á, cái hột cao á, đâm cho nó ra cái nước chét vô đây với những cái phèn, nó rất là hay và từ từ nó sẽ khô lại. Sau khi nó khô thì nó sẽ tróc những cái lớp da đó ra, rồi nó từ từ nó liền. Thưa quý vị, sau cái ngày Quốc Khánh mà tôi được trả tự do á, thì ngày hôm sau họ chỉ gọi tôi lên và họ đưa cho tờ giấy thôi. Họ chẳng nói lý do tại sao họ bắt tôi, mà cũng chẳng nói lý do là tại sao tôi giam chị. Chỉ qua một cái tờ giấy đó, cái người trong cái trại đó đưa cho tờ giấy biểu là cho chị đi về. Thì lúc đó tôi nói bây giờ cho tôi về, nhưng mà tôi đâu có điều kiện về, mà cũng tôi không có thể nào cho gia đình tôi biết để tôi đi về. Tôi muốn về lắm, nhưng mà lúc đó từ đó mà về nhà tôi nghĩ là chắc là xa lắm, tại tôi đâu có biết đường ở dưới. Thì được cái anh ở trong đó, cái anh cán bộ trong đó, ảnh ra cái xe đó, ảnh gửi nó cho cô này về xã Long Hưng. Thì tôi lên cái xe rồi chở tôi đó về, rồi tôi đi bộ về nhà tôi. Thì trước khi đó thì tôi cũng cảm ơn anh đã có lòng tốt gửi tôi lên xe đò. Chứ thật sự bây giờ thả tôi về, tôi cũng không biết tôi đi bằng cái gì về nhà tôi, mà tôi cũng không biết đi ngã nào nữa. Tại tôi hoàn toàn tôi đâu có biết cái gì ở dưới. Tức là họ cũng có được trong 1000 người đó thì cũng có được nửa người tốt đó với tôi, trong một cái chuyến xe có gian cho tôi đi về đó. Thì sau khi nhà tôi về thì là tụi tôi bắt tay vô việc liền. Nhưng mà nói bắt tay vô việc liền chắc nó không có đơn giản giống như là mình nghĩ đâu. Tức là nhà tôi phải hàng tuần phải đi trình diện ở trên đó. Hai vợ chồng đi trình diện, nhưng mà chồng tôi là chủ chốt, là nó cầm tờ giấy. Tại vì lúc đó là tôi đã được hơn 3 năm quản chế rồi. Mà khi mà tôi được quản chế là họ cũng mời địa phương tới, họ hỏi ý kiến. Họ thấy tôi là hạnh kiểm có tốt không, có ý phản động, có bất cứ một cái gì không. Thì ở đó dân họ cũng báo cáo là không có phản động, không có gì hết, rồi vẫn coi như lam lũ làm ăn, thì họ mới ký trả quyền tự do cho tôi. Rồi tới lúc mà nhà tôi về thì cũng y như trường hợp đó, thì tụi tôi cũng phải đi trình diện, rồi nhà tôi cũng phải đi làm thủy lợi. Thì lúc đầu thì nhà tôi cũng đi làm thuê làm mướn để bắt tay vô công việc. Nhưng mà không may chỉ có một thời gian ngắn thì là nhà tôi bị bệnh nặng lắm. Nhà tôi bị coi người ta nói là xơ gan, viêm thận, thòng túi mật, tim quẹo. Lúc đó tôi biết là khi mà chở đi vô bệnh viện á, thì họ kêu tôi là phải mua cái bong bóng á, để bắt nhà tôi phải thổi. Mỗi ngày phải thổi là mấy chục cái để cho cái nó nở ra, cho nó nở cái phổi ra. Tại vì ở trong tù nó dơ quá, cái dung dịch màng phổi á, nó quấn lại cái lá phổi, nó làm cho nhà tôi không thở được. Mà cái vấn đề mình tôi không hiểu ở trong đó nó dơ tới cỡ nào. Nhưng mà khi nhà tôi về đó, cái này tôi cũng xin lỗi quý vị, tôi nói một cái điều là nó rất là bỉ ổi, nhưng mà tôi phải nói. Hàng đêm tôi phải dùng một cái cây field trip của mình, mà ở đó không có cây field trip như bây giờ. Tôi phải lấy một cái cây giống là cái cây đuổi nhỏ, tôi quấn cái bông gòn
để tôi chùi chung quanh cái hậu môn cho nhà tôi nó ra những cái con lãi. Có một con lãi kim nó rất là nhiều. Tại vì nó cứ rút ở trong cái cơ thể nhà tôi mỗi ngày nó một gầy mòn. Và mỗi lần ảnh đi vệ sinh là tôi đều thấy có những cái con lãi. Tôi rất là sợ, nhưng mà tôi nghĩ bây giờ mà ảnh rất là khó chịu ở cái phần đó. Bây giờ chỉ có cách là làm như vậy nó mới sạch thôi. Mà ngày xưa mình không có Vaseline, mình không có những cái chất như bây giờ, thì chỉ cần nhúng cái đó vô cái dầu dừa. Cái dầu dừa người miền Nam ta hay xức tóc á, để mình chùi chung quanh đó. Và tôi đã làm như vậy ròng rã cả 1 tháng trời nó mới hết những cái con lãi kim nhỏ nhỏ. Tức là những người nào mà đi tù mà người miền Nam nói tới lãi là cái đó ai cũng biết hết. Thì trong thời gian đó thì nhà tôi bắt đầu bạo bệnh nặng lắm đó. Mà trong thời gian mà khi nhà tôi về thì rất là khổ. Tại vì bây giờ ba má đã về Sài Gòn hết rồi. Rồi bây giờ lại 2 thằng CIA nó tập trung với nhau nữa là cả một cái vấn đề nữa. Thế là họ rình dữ lắm. Nhưng mà nhà tôi được cái là mình cũng phải ráng, mình nhịn qua cái thời cơ để mình coi cái tình hình sao. Thì trong lúc đó thì lập hồ sơ, tụi tôi cũng đã từng gửi hồ sơ đi Bangkok trước để mà lập hồ sơ. Tôi chỉ nghe phong phanh thôi chứ hoàn toàn cái đó tin tức tụi tôi không có biết. Thì tôi cứ lập hồ sơ bỏ nó đi để cũng may ra một ngày nào đó có cái ánh sáng nào nó le loét chưa cuối cái đường hầm để cho mình thoát chứ. Mặc dù tụi tôi cố gắng lắm nhưng mà nhà tôi cũng mệt lắm. Sống như vậy lây lất cũng hết mấy năm á. Tới khi mà nhà tôi được khởi sắc một chút xíu có ánh sáng á, thì là có chương trình HO để tụi tôi lập thủ tục ra đi. Khi mà tôi qua đây thì tôi thấy nước Mỹ là một nước quá nhân ái. Lúc nào tôi cũng, người Việt Nam mình là có cái tính cách biết mang ơn và biết trả ơn. Thì tôi cũng cảm ơn nước Mỹ, người đã cưu mang tất cả những gia đình tránh trị đi qua đây. Điển hình là chị Khúc Minh Thơ và Hội của Tù nhân Chính trị đã đưa chúng tôi qua đây. Rồi tri ân những chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa đã bỏ mình vì cái lý tưởng tự do. Tri ân 58.000 tù binh Hoa Kỳ đã bỏ mình trên trận chiến của Việt Nam cũng vì cái lý tưởng tự do. Thành ra tụi tôi khi qua đây, cái đó là sự tôi mang ơn và biết ơn những người đó. Và tôi cũng thường khuyên các con, các cháu tôi, mình phải biết tôn trọng những gì mình có và tạo dựng cho nó mỗi ngày một tốt đẹp hơn. Tụi tôi tuyệt vọng nhất là lúc mà nhà tôi về, cái thân thể ảnh đã ốm bệnh hoạn. Tôi nghĩ là thôi bây giờ có thể là mình mua một gói thuốc chuột đi, để mình cùng nấu một cái nồi cháo mình ăn, để mình coi như mình giải thoát cái cuộc đời mình đi. Nó đã cực khổ thì cái thể xác là mình chịu đựng được, nhưng mà cái nhục cứ hở lễ gì cũng gọi mình lên, tuần nào mình cũng phải đi trình diễn. Mình bất cứ mình làm cái gì nó cứ nói mình là quỷ không à. Thành ra những cái hình ảnh đó nó ám ảnh mình, nó làm cho con người mình nản và thối chí lắm. Mình muốn đi từ cái địa phương này qua địa phương kia làm việc, nhà tôi phải nằm ở dưới những cái lường gheo của người ta để trốn đi qua cái vùng đó, chỉ để kiếm sống thôi, chứ không phải là mình trốn để mình vượt biên hay mình làm gì. Hay là nhà tôi phải từ ở trong xã đi ra gần tỉnh, đi theo những cái ghe buôn á, để mình trốn dưới, mình ra ở ngoài chợ để mình coi như mình đội đồ thuê cho những cái ghe lớn, người ta đem đất liền để người ta bán á. Thành ra nhiều khi nản lắm. Cái nhà tôi nói không, mình phải ráng sống em, mình đừng như vậy. Chứ đã đôi lần tôi đã nói nhà tôi thôi giờ mình chỉ con đừng chết thôi anh. Cái cực khổ, cái thể xác mình chịu được, nhưng mà cái nhục quá mình chịu không có nổi. Thưa quý vị, những cái suy nghĩ, những cái lo lắng, những cái sợ hãi của thời gian ở trong tù nó vẫn còn ám ảnh cho tới bây giờ. Là bất cứ bây giờ thí dụ như là tôi mà nghe ban đêm đừng có nghe tiếng động của con chó, hở nghe tiếng động của con chó sủa là tôi bắt đầu tôi sợ. Và cái hành động của tôi giống như một cái máy, nếu mà tôi nằm sát vách tường là tôi sẽ rờ vô cái vách tường. Mặc dù tôi biết là khi mà
mình được qua bên Mỹ rồi thì những cái đó nó sẽ không còn nữa, nhưng mà nó cứ hay bị ám ảnh thôi đó. Thưa quý vị, những cái chuyện xảy ra trước và sau ngày 30 tháng 4 và những ngày tôi đi tù, và khi toàn thể miền Nam Việt Nam mình rơi vào tay Cộng sản, khi con tôi bắt đầu lớn lên, con tôi và cháu tôi đều thuật lại cho cháu hết. Chính ngoại là những nhân chứng sống để ngoại nói lên tất cả sự thật. Tức là những gì ngoại nói ra đây cho các con hiểu, và có những cái giấy tờ để chứng minh những cái việc gì mà chính bản thân ngoại phải trải qua. Và kèm theo đó, những cái việc gì mà ngày nay con nhìn thấy người Cộng sản đối với dân tộc Việt Nam là khi tụi con may mắn qua đây tụi con đi học, tụi con biết được như vậy thì tụi con, những cái lời ngoại nói là tụi con phải khắc ghi trong lòng và tụi con nhớ, để sau này nếu có dịp tụi con đem một phần nào cái sự học của tụi con để con giúp ích cho xã hội. Thưa quý vị, những cái việc xảy ra của miền Nam Việt Nam trước 30 tháng 4 và sau 30 tháng 4, nói chung những chiến sĩ của Việt Nam Cộng Hòa mình, tất cả cấp sĩ quan đều phải vô những cái nhà tù của Cộng sản. Một cái bước ngoặt quá lớn đối với cái người miền Nam mình ngày xưa. Tại vì ngày xưa cái nền giáo dục nhân bản của chế độ trước dạy cho cái con người, cái giáo dục của cái người miền Nam mình á, giáo dục căn bản của là thứ nhất là nhân bản và cái đạo đức của xã hội. Rồi sau 30 tháng 4, 75 hay là bắt đầu qua đây, khi mà nhìn thấy được ánh sáng văn minh của nước Mỹ, cái nơi quốc gia mà đã cưu mang chúng tôi qua đây, và nhìn lại cái thế hệ sau này, khi những người trẻ còn ở trong nước, tôi thấy một cái sự thay đổi quá lớn. Là tại vì cái nền giáo dục bây giờ nó không còn là đạo đức nữa, nó chỉ còn lại thứ nhất là cái lòng hận thù, ganh tị, và coi giống như kiểu mà chà đạp nhau để mà sống. Thành ra tôi vẫn suy nghĩ hoài về vấn đề đó. Nhưng mà với khả năng một người đàn bà nhỏ bé như tôi không làm gì hết, chỉ bằng cách bây giờ cái khả năng mình còn lại cái gì thì mình giúp. Thì bằng cách bây giờ dù là lớn tuổi, tôi vẫn cố gắng dạy Việt ngữ cho các em, nói lại cho các em biết cái sự đạo đức của cái chế độ dạy cho mình phải thế nào, cái nền giáo dục và cái luân lý của ngày xưa, là dù ở thời đại nào đi nữa mình cũng phải cố gắng mình giữ gìn nó. Mình là một người lưu vong, mình không có tổ quốc, nhưng mình có một cái văn hóa của mình, nó đi theo với mình, thì mình ở đâu mình cũng phải tạo cho nó, để cho cái thế hệ mai sau, đời ông đi qua, đời cha đi lại, rồi sẽ tới đời con và đời cháu vẫn tiếp tục. Thì tôi hy vọng rằng cái chương trình mà của di sản văn hóa mà do anh Châu Thụy lập ra đó, tôi thấy coi như đó là một cái ánh sáng để cho cái thế hệ sau nó được lưu truyền mãi mãi, chứ không phải là ở cái thế kỷ này. Biết đâu 200 năm sau, 300 năm sau nó vẫn còn tồn tại trong cái lòng người Việt mình, dù là người ta đi tha phương tất cả các nơi, thì cái chuyện đó lúc nào nó vẫn còn mãi. Bây giờ thí dụ chỉ có 10 người biết, nhưng mà biết đâu từ từ sẽ 100 người, rồi tới 1000 người và cả triệu người sẽ được biết hết. Tại lúc đầu những cái gì ra nó rất là khó khăn, nhưng mà may lúc này cái chương trình đó ra thì cũng vừa kịp thời. Tại vì cái thế hệ của tôi bây giờ là người nào cũng nấy cũng trên 70 hết rồi. Tôi là người gọi là trẻ nhất đó, là cũng trên 70 rồi. Thành ra tất cả cũng sẽ lần lượt ra đi. Chỉ hy vọng cái tốt về sau này, con cháu và thế hệ sau này tiếp tục cái con đường đó để mà còn lại cái sự tồn tại của đất nước. Trước khi dứt lời thì cô cũng có đôi hàng. Cô cảm ơn, cô không biết nói sao, cô chỉ biết cảm ơn, vừa cảm ơn và biết mang ơn.
cái sự làm việc của cái phòng di sản văn hóa. Tại ít ra cô cũng nói lên được những gì mà cô đã ấp ủ trong lòng này. Đã 30 năm rồi cô chưa được bước chân về Việt Nam. Cô vẫn nhớ hình ảnh Việt Nam nhiều lắm chứ, nhưng mà cô không có dịp được về. Và cũng nhờ đó mà cô được chuyển tải những tâm tư, những sự thật mà trong cuộc đời cô đã trải qua. Thì đó là những cái lời thật lòng của con xin gửi đến quý vị. Cô cầu mong cho tất cả những anh chị em đang tiếp tục được cái công việc mình đang làm, được mọi sự bình an và hạnh phúc.